Có lẽ đây sẽ là đêm cuối cùng trên hòn đảo này. Sắp tới sẽ là một chuỗi hành trình dài, màn đêm cũng qua đi, ánh sáng dần xuất hiện. Tôi thức dậy chạy ra lò nấu. Thức ăn tôi đã để đâu mất. Tôi lấy thịt mới bỏ vào nồi nấu lên, chạy xung quanh rồi gọi tất cả thú theo tôi đến thuyền. Sau đó kêu giải tán thì tụi Raptor cũng chạy mất. Tôi cưỡi đôi lên thuyền trước, xếp ngay ngắn lại, xong xuống thuyền cưỡi tiếp Angelo lên. Định cưỡi thì tôi thấy đại bàng đứng trên kia. Tôi nhớ là đại bàng có thể gắp được thú. Tôi gọi đại bàng thử gắp đem lên xem có tiện lợi hơn không. Cuối cùng thì tôi cũng phải tự mình cưỡi nó lên. Tôi gọi tiếp Raptor lại, ra lệnh cho nó không được tự do nữa và cưỡi nó lên ngay ngắn ở mũi thuyền. Stego cũng đã đến gần, tôi cưỡi nó lên thuyền trước, sau đó tôi cưỡi Pteranodon lên cao, để hắn ở ngay ngắn mũi tầng cao nhất trên thuyền. Nhìn xuống, để Stego dưới trông khá chật chội, tôi xuống đất cưỡi và vòng lên trên tầng trên của thuyền. Cực nhọc quay đầu nó lại, cũng không dễ dàng gì để sắp xếp ngay ngắn lắm. Loay hoay một hồi, tôi xuống và đi lùi lên mới xếp ngay ngắn được. Tiếp đến tôi gọi và cưỡi nốt những con Raptor còn lại lên thuyền. Có con bị nặng không di chuyển được, cho chúng lên thuyền hết. Tôi cưỡi đại bàng bay vào trong, thấy vẫn còn một con ba sừng đang đi ở đấy. Tôi cưỡi nó lên, lấy đà chạy nhanh về thuyền. Con này tôi sắp xếp cho nó lên tầng 2 đứng ở giữa luôn. Tôi cưỡi đại bàng bay vào trong, kiểm tra xem còn gì nữa không. Tôi bay lên chỗ rớp để lấy đồ. Quay lại thì con đại bàng đang đi theo con ba sừng nên nó bay trở lại. Tôi đuổi theo, nhảy hẳn luôn xuống vách đá, bung dù nhảy xuống và gọi đại bàng trở lại. Tôi cưỡi nó bay tiếp vòng ra đảo thăm con cá voi. Tôi vào thì lấy được 50 miếng thịt cá xịn. Tôi lên đại bàng bay đi tiếp, kiểm tra xem còn con nào đang đi quanh đảo không. Tôi bay một hồi thấy những con bờ cấp thấp tôi đã bắt lúc đầu. Chúng quá yếu nên ở lại hòn đảo sẽ được an toàn hơn. Tôi bay tiếp thì thấy con heo đang đi. Tôi gấp nó lên bay về, bỏ cho nó ở trên nóc thuyền luôn. Tôi bay sang mấy cái chậu cây tôi trồng, lấy hết đồ trong đó đem đi. Đói bụng tôi ăn chút bánh rồi chạy vào nhà lấy hết đồ chuyển lên thuyền. Tôi kiểm tra lấy toàn bộ những đồ có thể đem đi. Tôi lấy tất cả bản vẽ mà tôi đã nhặt. Tôi chế thêm vài cái tủ lạnh mới để đặt trên thuyền. Lên thuyền tôi đặt tủ lạnh ra, nhồi hết đồ cần bảo quản vào. Tôi vào trong đảo lấy sắt, thuốc súng, thuốc gây mê và những thứ cần thiết khác. Lên đại bàng bay về thuyền, nhồi hết đồ vào hệ thống tủ gỗ. Làm xong tất cả thì trời cũng mưa. Thế quái nào đứng trong thuyền mà mưa cứ xối xả vào mặt. Cầm bánh lái, lái thuyền đi. Đây sẽ là chuyến đi dài hạn trên con thuyền to lớn đầu tiên của tôi. Đi ngang vùng biển sâu tôi cứ lo lắng sợ gặp phải con cá voi khác đến. Trời thì mưa xối xả làm mờ hết cả tầm nhìn. Tôi cứ thế phi cập vào đất liền, đang mải mê cầm bánh lái. Tôi không biết vô tình thế nào tôi lại móc ra được một tấm bản đồ từ đâu đấy. Rõ ràng là tôi đến với hòn đảo này chỉ đúng một chiếc quần đùi. Vậy thì tấm bản đồ này nhét ở đâu từ đó đến giờ? Đã rõ chức năng nên tôi có thể lấy bản đồ bất cứ lúc nào. Trời thì cứ mưa nên cũng không tiện nghiên cứu kỹ tấm bản đồ. Cất vào tôi lái thuyền đi tiếp. Nhìn vào trong đất liền tôi thấy hai con gà trông rất to lớn. Tôi dừng thuyền chạy ra cầm ống nhòm xôi. Con ở gần tôi đây thì chỉ có cấp độ 10, nhưng con ở đằng xa kia lại có cấp độ rất cao. Tôi lên trên cao nằm xuống lấy súng ngắm ra bắn. Thấy nó bơi đến gần tôi cũng hơi hoảng, leo xuống đánh lái ra xa một chút. Quay lại thì nó đứng yên một chỗ không động đậy, hình như nó đột quỵ rồi. Tôi bơi xuống cầm cúp chặt chút thịt. Thu hoạch cũng được khá khá nhiều nên tôi bơi về. Thấy nó cũng khá to lớn, không dám sơ sài. Tôi đi xây một cái chuồng để bẫy bắt nó được an toàn hơn. Tôi đã không chuyển đá ra thuyền nên không còn một viên đá. Tôi lên tầng gấp đôi ra ngoài đập chút đá, đập những tảng đá to trên bờ biển. Đập xong tôi đem trở về thuyền. Tôi chế tạo lát nền bằng đá, sử dụng khung để làm vách chặn. Bởi vì con tôi định bắt nó to lớn nên không thể đi qua được khung cửa, nhưng tôi thì có thể. Tôi tiếp tục xây cái dốc bằng đá hướng lên cao, để nó đi lên và rớt vào trong không thể ra được. Tôi lên tầng trên lắp một cái thanh gỗ nhỏ đi ra để tôi có thể leo ra và đứng trên cao bắn xuống. Tôi cũng chế tạo đặt bàn Smihi ra để chế đạn gây mê, sau đó cất đồ không cần thiết hết vào tủ. Đang đứng thì tôi bị một bầy Raptor từ đâu chạy đến đè tôi xuống và cạp lấy cặp để, buộc tôi phải nhờ đến sự giúp đỡ của những con thú trên thuyền. Cả bầy chạy đến quét sạch bầy hú hoang kia nhưng cũng đứng tựa lưa hết. Tôi sắp xếp chúng về vị trí, chuẩn bị xong hết. Tôi cầm ống nhòm tìm mục tiêu. Thấy nó tôi cầm súng bắn để cho nó rượt theo tôi, để tôi có thể dụ nó vào bẫy được. Nó bơi mãi cũng tới nhưng không có mục tiêu nên nó cứ đứng dưới nước và đánh vào cái dốc của tôi. Tôi lái thuyền vào bờ cho nó có thể leo lên được vào trong, nhưng nó vẫn không chịu vào mà chỉ mải mê đứng ngoài chém gió. Tôi nóng ruột chạy ra ngoài đứng nhìn nó. Chạy lại gần thì nó cào tôi một phát rõ đau và rượt theo, rơi vào được bẫy. Thì hình như tôi bị đánh nên thú của tôi chạy đến bên ngực tôi. Con Angelo không biết đi đường nào mà nó rơi ngay gần đấy và đánh trả. Tôi hoảng sợ ra lệnh cho nó ngừng đánh và chạy nhanh ra leo lên người nó cưỡi xuống. Tôi vừa leo lên trên thì nó cũng bị đánh hạ. Tôi văng ra khỏi yên và ăn ngay một quả bạt tai như trời giáng, bể hết giáp và gãy một mớ xương. Tôi như bước chân vào tử lộ, khó nhọc lê từng bước chân trở về thuyền. May mắn là nó vẫn đứng yên không đuổi theo tôi. Tôi lái thuyền ra xa một chút và lết cái thân này ra sau, gọi in ỏi cho bầy hú đang ở trên bờ của tôi trở về. Tôi bỏ giáp của tôi vào bàn để sửa. Con Stego của tôi bơi vào đúng ngay vị trí con quái vật kia đứng.
Sợ nó bị đánh, tôi lái thuyền ra xa một chút nữa, tôi nhảy xuống nước và cưỡi Stego lên bờ. Con gà to kia cũng đang bơi trở về bờ. Tôi trở ra thì không biết thế nào lại có một quả trứng raptor được đẻ ngay ở cái chỗ quái này. Không để ý nhiều đến vậy. Cưỡi lại Pteranodon lên nóc thuyền. Ở trên cao nhìn xuống cái bẫy tìm cách sửa chữa. Tôi cưỡi Stego lên ngay ngắn, cưỡi đề bàn đang bay lại vào thuyền. Một thông báo hiện lên là con ba sừng của tôi đã lên đường. Tôi không nhận ra sự vắng mặt của nó, cũng có nhiều kỷ niệm với nó, cũng thật quá đau buồn đi. Nén lại việc đó, tôi chế tạo thêm mới khung cửa để nâng cấp cái chuồng. Đến bàn chế tạo sửa chữa lại bộ giáp sắt, mặc lên người và sửa chữa lại cái chuồng nhốt giữa cơn mưa tầm tã. Làm xong trời cũng đã tạnh. Tôi cưỡi đại bàng dụ dỗ nó leo lên thuyền, nhưng ở dưới nước cũng khá là khó nhọc. Nó nhất quyết không chịu leo lên bẫy. Tôi đứng trước mặt nó đánh được 2 phát rồi nó cố gắng nhưng vẫn không leo lên được thuyền. Không lên được, nó bỏ đi. Tôi buộc phải đánh lái vào trong sát bờ để nó có thể dễ dàng leo lên hơn. Tôi cưỡi đại bàng dụ nó theo. Chỉ một lần duy nhất tôi đã dụ nó leo lên và lọt ngay vào chuồng nhốt. Tôi chạy vào bàn lấy mớ đạn gây mê và chế thêm mớ tên nữa phòng ngừa. Tôi cầm súng leo lên nóc để bắn nhưng trời khá tối. Cầm đuốc cũng không cải thiện được gì, định vứt đuốc xuống cho sáng nhưng bị cản không xuống được. Tôi mở túi đồ thì không thấy mũi tên đã chế đâu, chỉ toàn thấy là đuốc. Tôi đã chế nhầm. Tôi cầm đuốc đi cắm xung quanh cho sáng. Tôi đứng trên tầng bắn phát. Tôi nhảy sẵn xuống dưới để bắn luôn, đổi chỗ bắn liên tục. Tôi bắn một hồi lại hết tất cả đạn gây mê. Trời thì ngày càng tối. Tôi vào tủ lấy toàn bộ hút gây mê. Tôi chế mớ tên ngủ mới và lắp vào nỏ, cầm ra tiếp tục bắn. Tôi nhắm thẳng vào đầu nó bắn liên tục. Được dăm 3 phát, nỏ lại gãy. Tôi cầm vào bàn chế tạo và sửa ngay rồi đem ra bắn tiếp. Tôi chế thêm tên thường để có tên mà tẩm hút mê. Tôi cứ cầm nó bắn thẳng vào đầu nó, không biết bao nhiêu mũi tên. Cuối cùng cũng bắn gục được nó. Xem trong người nó thì hình như có vẻ nó rất nhanh tỉnh. Tôi đem đuốc cắm xung quanh để lấy sáng. Cắm xong tôi bỏ trái cây cho nó ăn, sợ nó nhanh tỉnh. Tôi nhồi thêm một mớ bình thuốc gây mê. Nó cứ nằm dài ra đấy, để nó nằm. Tôi lấy nguyên liệu đi xung quanh để sửa lại những nơi bị nó đánh hư. Lôi hay mãi vì sợ nó tỉnh lại giữa chừng. Tôi đi chế tạo nốt cái cối đá, đặt ra lấy số Narcoberry ít ỏi còn lại để chế thêm thuốc mê. Thấy còn khá ít nên tôi cầm đuốc cưỡi Stego vào đất liền để thu hoạch trái cây. Tôi cưỡi nó mò mẫm trong đêm tìm từng bụi cây để thu hoạch. Được chút ít lại chạy vào bỏ vào cối để chế tiếp thuốc gây mê. Tôi không dám để nó tỉnh dậy trong lúc tôi ngủ nên đêm nay có lẽ sẽ không ngủ được rồi. Tôi cầm đuốc cứ thế canh nhồi thuốc gây mê cho nó uống, cứ lặp đi lặp lại không biết bao nhiêu lần. Tôi đang đem trái cây từ con Stego trở về thuyền thì nhận được một thông báo đặt tên cho nó. Vậy là xong, tôi đã đặt tên cho nó. Chạy ra phá vỡ cổng cho nó ra, học cái yên và bỏ nguyên liệu vào bàn chế tạo. Thiếu chút fiber, tôi lại cầm liềm chạy ra ngoài gặt một mớ đem về thì trời cũng đã tờ mờ sáng. Một ngày đêm mệt mỏi, tôi đem về chế tạo cái yên và đem ra lắp cho nó ngay. Tôi leo lên nó, phi nhanh ra ngoài. Quơ vuốt vài cái thì hưu được cả tấn gỗ, thật khủng khiếp. Nhưng không có tâm trạng để kiểm tra kỹ năng của nó. Tôi cưỡi nó lên thuyền, cưỡi tiếp Stego về thuyền sắp xếp ngay ngắn. Sau đó đánh lái thuyền ra xa bờ để tránh nguy hiểm. Cái mệt mỏi đã lan truyền khắp cơ thể. Tôi dừng thuyền lại, leo nhanh lên tầng, đóng cửa, leo lên giường. Cái cảm giác sung sướng tê dại truyền khắp người tôi. Tôi mệt nhoài và ngủ ngay lúc đấy. Ngày mai tôi sẽ kiểm tra kỹ năng của con gà Terry kia, xem cái giá trị nó mang lại có thực sự đáng với cái giá đã bỏ ra hay không. Hãy đợi đấy.